Ai Cập, nơi sinh ra một trong những nền văn minh cổ nhất, mạnh mẽ nhất và lâu đời nhất trên trái đất. Chuyến bay thú vị này sẽ cho chúng ta cảm giác như đang bay trên không. Với quyền truy cập đặc biệt đến các địa điểm tuyệt vời để chứng kiến những thành tựu vĩ đại của những người cổ đại đã giúp hình thành nên Ai Cập ngày nay. Bay qua những cảnh quan rộng lớn và đa dạng của đất nước này. Tầm nhìn từ trên cao của chúng ta sẽ hé lộ cách mà các thế hệ người Ai Cập đã chiến đấu với địa hình khắc nghiệt và nhiệt độ thiêu đốt gay gắt để xây dựng một quốc gia không giống bất kỳ nơi nào khác. Chào mừng bạn đến với kênh Gió Documentary, nơi chúng ta cùng khám phá những kỳ quan thế giới, giải mã những bí ẩn cổ đại. Ngay bây giờ hãy sẵn sàng cho cuộc hành trình này. Ai Cập, với diện tích gần 400.000 dặm và gần 100 triệu dân, là quốc gia lớn nhất và đông dân nhất trong thế giới Ả Rập. Cuộc sống ở đây luôn là một thử thách. 97% đất đai là sa mạc khô cằn. Vậy làm sao người Ai Cập cổ đại lại xây dựng nên một nền văn minh mạnh mẽ như vậy? Từ góc nhìn từ trên cao của đất nước, câu trả lời hiện ra là sông Nin hùng mạnh. Với chiều dài hơn 4.000 dặm, đó là con sông dài nhất thế giới. Nếu không có nó, người Ai Cập cổ đại có lẽ sẽ không thành lập đế chế hay xây dựng những công trình hùng vĩ. Những đài tưởng niệm điển hình của thế kỷ cổ đại nằm 8 dặm từ trung tâm của thủ đô Ai Cập, Cairo. Từ trên không, quy mô của kỹ thuật này thật không thể tin được. Được làm từ khoảng 10 triệu tấn đá. Đây là một trong những đài Pharaoh lớn nhất từng được xây dựng. Đài cổ nhất và lớn nhất là Đại Kim Tự Thánh của Giza. Hoàn thành hơn 4,5 nghìn năm trước. Nó được làm từ hơn 2 triệu khối đá cát. Mỗi khối nặng hơn một chiếc xe hơi. Được xây dựng như một ngôi mộ cho Pharaoh Khufu. Nó là duy nhất trong 7 kỳ quan của thế giới cổ đại mà vẫn tồn tại đến ngày nay. Cao 480 feet, nó vẫn là 7 kỳ quan của thế giới cổ đại còn tồn tại đến ngày nay. Với chiều cao 480 feet, nó đã là cấu trúc cao nhất trên trái đất trong 3,5 nghìn năm. Đài Kim Tự Thánh của Giza cuốn hút nhà khảo cổ người Mỹ Mark Lehner đến mức ông đã dành 4 thập kỷ trong sự nghiệp của mình để khám phá những bí mật của chúng. Chúng ta biết được cách họ đã làm. Mọi người từ khắp nơi trên thế giới đến đây ngạc nhiên trước vẻ hùng vĩ của các kim tự tháp. Tuy nhiên, là những tàn tích của các cấu trúc khiêm tốn gần đó đã giải mã cho chúng ta biết cách mà các cổ đại xây dựng những ngôi mộ hùng vĩ như vậy. Để xây dựng những kim tự tháp với quy mô khổng lồ như vậy, họ đã phải tạo ra một hệ thống hạ tầng toàn diện. Chúng tôi đã tìm thấy dấu vết của hạ tầng đó. Và từ góc nhìn từ trên cao, bạn có thể thấy rõ một lực lượng lao động lớn từng được đưa đến đây để xây dựng. Vì vậy, những gì chúng tôi đã tìm thấy trong thành phố bị mất này, mà đôi khi được gọi là thành phố bị mất, là những gì gọi là của công nhân, có diện tích khoảng 13 hecta. Chúng tôi đã tìm thấy các lò nướng và các công xưởng của họ.
các nơi nghỉ ngơi, các kho chứa ngũ cốc để cung cấp lương thực cho mọi người. Nhưng đó chỉ là một phần của một thành phố lớn hơn rất nhiều đã tồn tại dưới chân cao nguyên của kim tự tháp. Mark nghĩ rằng 20.000 công nhân từng sống ở đây. Họ đã khai thác 7 triệu tấn sa thạch cần thiết để xây dựng một mình đại kim tự tháp. Từ trên cao, cảnh quan của đài kim tự tháp láng gió CFAI cho thấy có một bí ẩn khác cần giải đáp. Đỉnh của nó được phủ bằng những viên đá mịn màng từng bao phủ toàn bộ cấu trúc. Đây là bằng chứng cho thấy đại kim tự tháp từng trông rất khác. Đại kim tự tháp của Khufu từng được phủ kín hoàn toàn bằng đá vôi trắng bóng, khiến cho khi nắng chiếu lên, nó phản chiếu ánh sáng mặt trời. Nguồn gần nhất của đá vôi sáng chói này là ở Tura, cách đó 8 km bên kia sông Nin. Vậy người cổ đại đã làm thế nào để vận chuyển hàng nghìn tấn đá này qua hàng dặm sa mạc và con sông mạnh mẽ? Mark tin rằng mặt đất nghiêng phía trước đền thờ này làm sáng tỏ bí ẩn. Đó là một cái ao, là những di tích của một cảng lớn và hệ thống kênh đào, được đổ đầy bởi nước lũ mà người cổ đại đã sử dụng để vận chuyển đá đến công trường xây dựng. Chúng tôi có bằng chứng rằng những người xây dựng kim tự tháp đã sử dụng đợt lũ hàng năm của sông Nin, với mực nước dâng lên 7 mét, như một chiếc thang thủy lực lớn để đưa các khối đá lên cao nhất có thể và đến gần nhất với kim tự tháp trên cao nguyên. Điều gần như không nhìn thấy ở đây thậm chí còn ấn tượng hơn cả các kim tự tháp. Chào mừng bạn đến với kênh Gió Documentary, nơi chúng ta cùng khám phá những kỳ quan thế giới, giải mã những bí ẩn cổ đại.